Sư Thích Ca Niệm Phật, kính thưa toàn thể đại chúng. Tối hôm nay là ngày 13 tháng 4 năm 2016 và chúng ta có buổi tham vấn thứ tư trong cái khóa tu học Tịnh Hải Tinh Tông của chúng ta tại Pháp Quốc năm 2016. Nam mô Sakyamuni Buddha. Nous sommes Nam mô Sakyamuni Buddha. Nous sommes le 13 avril 2016 et nous en sommes à notre quatrième soirée questions-réponses. Mais c'est cinquième jour et quatrième soirée de questions-réponses, non? Bon, je suis, c'est ça? C'est notre cinquième jour, mais notre quatrième soirée questions-réponses. Donc, nous ne sommes pas dans la conscience. Nous sommes dans la quatrième soirée réponse pour notre session de purification qui a lieu à Saint-Gildas de Ruisse en France. Cái câu hỏi thứ nhất là thưa thầy, con hay bị vọt bẻ thường xuyên và bị thiếu chất gì? Donc, question, lorsqu'on a très souvent, fréquemment des crampes, d'où ça peut provenir? Cái thứ nhất là về cái phần dinh dưỡng thì chúng ta thông thường là chúng ta bị thiếu cái magnesium và nước. La première raison, c'est que dans notre alimentation, il y a une insuffisance de magnésium et d'eau. Còn cái thứ hai nữa là có thể là mình thiếu vận động. La deuxième raison, ça pourrait être un manque d'exercice. Và cái thứ ba là bị stress, bị căng thẳng, lo lắng. Et la troisième raison, c'est à cause des stress, des tensions de tout genre. Câu thứ hai, xin thầy cho biết thực tập thiền giờ nào tốt, buổi nào tập khí công tốt, sáng hay tối? La deuxième question, c'est au sujet des horaires de méditation. Quelle est l'heure optimale pour méditer et pour obtenir des résultats? Về cái tập thiền thì thật ra thì cái giờ nào chúng ta cũng có thể thực tập được hết cả. Tuy nhiên mỗi cái giờ thì nó sẽ có cái tác dụng khác nhau. En fait, nous pouvons méditer à n'importe quelle heure, mais selon l'heure choisie, il y aura des effets différents. Khi chúng ta tập vào cái buổi sáng sớm đầu của một ngày thì nó mang cái tính chất tích cực và chủ động. Còn khi chúng ta thực tập vào buổi chiều, buổi tối thì nó mang cái tính chất bị động, tức là giải quyết những cái tồn động của cả một ngày. Si nous méditons pendant les premières heures de la journée, tout au début de la journée, nous bénéficions de l'énergie positive de la nature et des énergies plus, je dirais, plus dynamiques, plus actives, puisque c'est l'heure yang. Alors que si nous méditons le soir, c'est plutôt, nous méditons avec un certain fardeau, entre guillemets, un certain nombre de problèmes que nous devons résoudre, puisque nous avons accumulé tous ces soucis le long de la journée. Donc on est dans un état, on subit
les événements, donc c'est plus passif, je dirais. Thì chúng ta nhớ là hôm trước mình có nói rồi, tức là vào cái khoảng 3-4 giờ sáng, tức là khi mà cái con người của chúng ta đã được thư giãn qua đêm, tất cả những độc tố đã được giải trừ hết rồi, thì cơ thể chúng ta bắt đầu tổng hợp những cái nội tiết tố, những cái chất liệu mới để chuẩn bị cho một ngày, và đồng thời những cái kênh năng lượng nó đã trống trải rồi thì nó bắt đầu nó hấp thụ cái năng lượng tích cực ở ngoài vũ trụ vào. Thành ra về mặt thể chất sinh lý, tất cả mọi thứ đã được chuẩn bị đầy đủ. Do vậy chúng ta chỉ còn cần ngồi thiền buổi sáng sớm để chuẩn bị cái yếu tố tâm lý của chúng ta nữa, là tất cả mọi việc nó sẵn sàng hết để nó bắt đầu một cái ngày mới với cái sự làm việc liên tục và hoạt động. Si nous choisissons de nous asseoir pour la méditation à partir de 3 heures, disons entre 3 et 4 heures du matin, c'est l'heure où le corps, après une nuit de repos et une nuit où le corps a déjà enlevé, purifié, enlevé les toxines, donc nous avons un corps tout neuf qui va recevoir les énergies positives de la nature. En plus, il suffit d'y ajouter le caractère, disons, psychologique, c'est-à-dire qu'il faut quand même un élément psychologique pour que tout soit couronné pour l'absorption, pour un succès, pour un résultat bien positif, pour l'absorption de l'énergie positive, pour démarrer une journée longue d'activité. Thành ra nếu chúng ta có cái sự chuẩn bị trước như vậy thì mọi việc làm nó đều mang tính cách tích cực và chủ động, thành ra nó sẽ diễn ra rất là thuận lợi và cái hiệu quả nó rất là cao, thành ra chúng ta sẽ không có bị stress nhiều trong ngày. Dans ce cas-là, où on médite le matin, le corps est préparé, le corps est préparé et nous sommes plus actifs dans toutes les activités de la journée. On ne subit pas le stress de la journée. On va activement s'organiser de telle manière à ce que les activités nous apportent le meilleur. Còn nếu chúng ta không có thực tập buổi sáng như vậy, tức là chúng ta không có chuẩn bị chu đáo, thì chúng ta làm việc nó sẽ gặp nhiều cái trở ngại, cái vấp váp, và chúng ta sẽ bị động, và như vậy thì cái tình trạng stress nó sẽ gia tăng. Và khi mà chúng ta trở về nhà buổi tối chúng ta mới thực tập thì chúng ta phải lo giải quyết tất cả những cái căng thẳng, cái bực bội, cái mệt mỏi của cả một ngày, đó là nó sẽ tốn rất nhiều cái thời gian công sức. Donc si nous ne sommes pas préparés pour avoir un corps en forme, aussi bien au niveau corporel que esprit, si nous allons bien sûr démarrer la journée avec un corps et un esprit qui est pas en forme. Du coup, ce corps déjà pas préparé, pas en forme, nous allons donc subir tous les stress de la journée. Et là-dessus, si nous méditons le soir, nous allons perdre beaucoup notre énergie pour résoudre, je dirais, toutes ces tensions, tous ces stress de la journée, avant de pouvoir entrer dans la méditation
Donc cela demande beaucoup de temps, et beaucoup plus de temps et beaucoup plus d'énergie que si nous méditons le matin. Thành ra nếu chúng ta làm cái sự chuẩn bị ở buổi sáng tốt bao nhiêu thì chúng ta sẽ giảm thiểu tối đa cái việc chúng ta làm buổi tối. Nếu như chúng ta chuẩn bị chu đáo 100% để đủ cho một ngày, như vậy chúng ta không cần làm buổi tối. Còn nếu chúng ta làm buổi sáng chỉ được khoảng 70% thì tối về chúng ta phải làm 30%. Nhưng mà cái 30% còn sót buổi sáng, buổi tối chúng ta phải làm lên tới 50%, và tại vì nó nằm trong cái bị động, thành ra chúng ta phải làm việc nhiều hơn mới có được cái kết quả tương ứng. Donc si nous ne sommes pas préparés pour la journée en s'asseyant pour méditer le matin, nous démarrons la journée avec, disons, un corps et une énergie pas clairs, pas en forme, pas bien préparés. Donc nous allons encore là-dessus accumuler beaucoup de soucis et je dirais des problèmes à régler pour le soir. Donc une fois rentré chez soi le soir, nous allons subir beaucoup de choses de la journée qui vont s'ajouter, et le bénéfice que nous allons obtenir, il est de 50% en moins par rapport aux bénéfices que nous gagnons si nous méditons le matin. Tuy nhiên chúng ta cũng có thể làm thêm những cái phần phụ trợ giữa ngày thì nó cũng sẽ giúp để giải tỏa cái sự tích lũy của những cái căng thẳng do chúng ta không có chuẩn bị đầy đủ buổi sáng. Si nous ne sommes pas préparés au réveil de la journée, au petit matin, nous pouvons aussi faire un peu, enfin pratiquer un peu dans la journée. Thành ra chúng ta có thể thực tập ở khoảng giữa ngày bất cứ lúc nào, mặc dù không được cái khoảng thời gian dài nhưng mà 5, 10, 15 phút thì nó cũng rất là hữu dụng cho chúng ta. Donc c'est utile de pratiquer un petit peu dans la journée, même si nous n'avons pas le temps de faire 1 heure ou 2 heures. Il suffit de s'arrêter et de pratiquer pendant 5, 10, 15 minutes pour, je dirais, alléger le travail à faire le soir. Thì tương tự như vậy, cái việc tập thể dục và khí công cũng vậy. Chúng ta làm sớm bao nhiêu thì chúng ta tốt bấy nhiêu, bởi vì chúng ta có cái sự chuẩn bị và đồng thời chúng ta sẽ hấp thụ được cái năng lượng dương tính nhiều hơn. De même pour les exercices de Qigong ou autres, c'est plus bénéfique de pratiquer le matin, car à ces heures-là, nous sommes aidés par l'énergie yang de la nature. Rồi câu hỏi kế tiếp là trong người thấy như kiến bò phát triển trước 1 tháng bị té trên cầu thang xuống bằng người và một chân bị cao máu. La troisième question, c'est la personne ressent des fourmillements, des insensibilités au niveau des jambes après avoir fait une chute, et une chute dans l'escalier, et elle a en plus des problèmes d'hypertension. Thì bởi vì bệnh nhân bị cao máu, thành ra cái sự vận chuyển của cái máu ở trong cái huyết quản của mình nó sẽ không có được đều đặn, và cái áp lực nó gia tăng. Thành ra có những lúc cảm giác như là khi một áp lực nó gia tăng thì cái cảm giác nó rần như kiến bò, thì đó là một cái cảm giác của những người bị cao máu.
Le fait d'avoir une hypertension explique que la circulation sanguine ne se fait pas de façon régulière, ne peut pas se faire de façon fluide. Et en dehors de cette circulation pas fluide, il y a aussi une augmentation de pression à certains niveaux, ce qui explique que cette sensation d'insensibilisation ou de fourmillement dans le corps. Và đó là một cái triệu chứng nó báo cho mình biết rằng cái áp lực máu của mình đang gia tăng, tức là cái huyết áp của mình nó đang gia tăng từ từ, là một cái dấu hiệu cảnh báo cho mình biết để mình chuẩn bị đối phó với nó. Đó là một cái dấu hiệu rất là tốt. Tuy nhiên không phải tất cả mọi người cao máu đều có cái triệu chứng cảnh báo đó hết. Thành ra đối với những người không có cái triệu chứng đó, mà những người rất là nguy hiểm thì cần phải rất là cẩn thận hơn khi mình bị cao huyết áp. En fait, ce sont des symptômes précurseurs, je dirais, de l'augmentation de la pression sanguine dans le corps. Donc en fait, ces symptômes nous préviennent que la pression va augmenter, donc il va falloir il va falloir réagir. Et on peut qualifier ces symptômes de positifs puisqu'ils nous préviennent pour réagir et pour prendre toutes les précautions. Par contre, tous les hypertendus n'ont pas ces symptômes, donc c'est assez dangereux. Il faut s'en occuper préventivement, puisque tout le monde n'a pas les mêmes symptômes. Và đối với những người mà bị cao máu thì thông thường cái áp lực nó dồn lên trên cái cổ, gáy và đầu, thành ra thông thường mình thấy cái triệu chứng ở cái khu vực đó sớm nhất và dễ nhất. Và bởi vì cái áp lực nó gia tăng như vậy, thành ra nó làm cho người mình rất là khó chịu, và có khi là mình không giữ được cái trạng thái cân bằng của mình, thành ra mình rất là dễ bị té, bị ngã. Et cette pression qui augmente chez les hypertendus, souvent ça se passe au niveau du cou, qui relie, en fait c'est la partie du corps qui relie le corps au cerveau. Du coup la personne souvent a des sensations très pénibles et des pertes d'équilibre qui peuvent donc provoquer des chutes. Nếu mà những người có cái triệu chứng như vậy thì tốt nhất là ngay lập tức khi chúng ta phát hiện thì chúng ta phải nằm xuống hay là ngồi xuống và mình tập thở, nó gọi là thở hai thì, tức là cái hơi thở ra phải gấp đôi cái chiều dài của hơi thở vào. Lấy ví dụ như khi mình hít vào mình đếm 1, 2, 3, 4, 5, thì khi mình thở ra mình phải đếm cho được 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thì đó là cái việc trước nhất mình cần phải làm. Chaque fois que nous ressentons donc ces symptômes précurseurs de l'augmentation de la pression sanguine, immédiatement il faut s'allonger et respirer. Respirer, la méthode qu'on appelle respirer sur 2 temps. Et l'expire doit représenter le double de l'inspire. Par exemple, si on inspire et on compte 5 temps, mais l'expire doit durer 10 temps, c'est-à-dire le double. Và cái việc kế tiếp là chúng ta sẽ xoa vuốt cái chân mày từ ở trên xuống dưới, ngang giữa cái chân mày của mình, vuốt từ trên xuống dưới và từ ở trong ra ngoài cho tới vùng thái dương luôn. On peut aussi se masser
le long de la ligne médiane entre les deux sourcils, de haut vers le bas, de haut en bas, et masser le long des sourcils, de l'intérieur vers l'extérieur. Là chúng ta vuốt cái cằm của mình từ ngang cái phần môi dưới cho xuống tới cái đỉnh, cái chóp cằm ở dưới thấp này, tức là chúng ta cũng vuốt xuống. Et on masse aussi le menton du haut vers le bas. Chúng ta vuốt dọc hai cái lỗ tai của mình từ trên xuống dưới. Nous massons aussi nos oreilles du haut vers le bas. Và chúng ta dùng cái ngón tay út hay là ngón tay trỏ gì cũng được ở bên trái, và chúng ta bấm mạnh vào cái lỗ lõm ở mé đằng sau cái lỗ tai trái, cái chỗ lõm dít nha. Ngón út hay là ngón trỏ gì cũng được, bấm mạnh vào cái lỗ lõm dít trong đó. Et on utilise un doigt, un petit doigt ou l'index, le petit doigt ou l'index, pour appuyer sur un creux qui se trouve juste derrière le lobe de l'oreille gauche. Oreille gauche. Rồi sau đó thì chúng ta có thể là vuốt các cái đầu ngón tay, các cái đầu ngón chân ra, vuốt mạnh nó ra ngoài các đầu ngón tay và các đầu ngón chân. Et aussi nous tirons, nous massons en tirant les doigts de pied et les doigts de main de la paume de la main vers les doigts, ou bien les doigts de pied depuis le dos du pied vers l'extrémité des doigts de pied. Rồi sau đó là chúng ta có thể cắt một vài cái lát chanh, mình cho vào trong nước nóng, chừng nửa ly hay một ly nước nóng, chắc khoảng nửa ly thôi, tức là nửa ly nước thịt nóng, mình cho chừng vài lát chanh mà còn cả vỏ, xong rồi mình ngâm nó trong đó chừng 10-15 phút mình uống. Et nous utilisons aussi quelques tranches de citron avec son écorce que nous mettons dans de l'eau chaude, dans un verre d'eau chaude à infuser pendant 15 minutes, et nous absorbons cette eau avec le citron. Thưa Thầy, xin Thầy giải thích thêm về thức ăn, rau củ, mầm cỏ, linh lăng và vi tảo. Con không biết là những loại thức ăn gì, và không biết ở Pháp và ở Mỹ có thể tìm được những loại thức ăn này không? Cỏ linh lăng với alfalfa et algues, non? Cái vi tảo đó là Oui. vi tảo là cái cholera hay là cái spirulina? Spirulina hay là cholera? La question c'est Thì người ta hỏi là cái câu là sử dụng cái đó là như thế nào? Hỏi là Pháp có không? Có. Quelle est l'utilisation de l'alfalfa et de la spiruline? Thì tất cả những cái loại đó thì mình có thể sử dụng cái sản phẩm người ta bán sẵn đó. Nếu mà mình mua được cái linh lăng đó thì mình có thể mua sẵn cái cây về mình làm cũng được, cái cây tươi về mình xay. Nếu không thì nó có bán sẵn cái loại bột, nó phơi khô, nó xay nhuyễn. Cái vi tảo cũng vậy. Cái vi tảo thì thông thường là nó có hai loại. Một loại là người ta xay thành bột, người ta để dàn bột. Và dạng thứ hai là người ta đóng thành viên nén. Thì cái nào mình sử dụng cũng được cả. Pour l'alfalfa, on peut acheter la plante fraîche, mais ça existe aussi sous forme déshydratée, sous forme de poudre peut-être. Et pour la spiruline, c'est sous forme desséchée. Alors ça peut se présenter sous forme de poudre ou de comprimé de spiruline. On peut utiliser, peu importe sous quelle forme, on peut les utiliser les deux. Rồi cái câu thứ hai là đường làm từ vỏ cây đua lau gọi là silicon, dùng thay đường trắng có tốt hay không? Vì dùng đường này không bị sâu răng như đường trắng. Le sucre obtenu à partir de
cái cây gì đó? Xylitol, cái cây boileau. Écorce de bouleau. Écorce de bouleau. Alors le sucre extrait de l'écorce de bouleau pour remplacer le sucre blanc est-il bon, puisque ce sucre, à ce qu'il paraît, permet de prévenir les caries dentaires. Thật ra thì cái đường nào sử dụng cũng được cả. Cái lý do là bởi vì cái đường trắng ngày nay á, là cái nồng độ đường nó quá cao, tại vì người ta đã tẩy hết tất cả những cái chất fiber, những chất khoáng vân vân, thành ra cái nồng độ đường nó quá cao. Rồi những cái chất tẩy trong đó, thành ra cái nồng độ đường nó quá cao, thành ra nó dễ là còn sót lại trong răng, nó làm cho vi trùng nó lên men, hay là cái chất tẩy trong đường nó cũng làm tổn hại cái lớp vỏ của men răng. Chứ còn tất cả các loại đường nào chúng ta để trong miệng thì không sớm thì muộn thì nó cũng làm sâu răng cả. On peut utiliser toutes sortes de sucres existants et tous les sucres, tôt ou tard, vont provoquer des caries. Mais particulièrement le sucre blanc, parce que dans le sucre blanc, comme on a essayé justement de le blanchir, de le purifier, le taux de glucose dans le sucre blanc est très très élevé. Il ne reste très peu de fibres, d'éléments minéraux et autres dans le sucre blanc. C'est ce taux de sucre, non seulement le taux de glucose est élevé, mais il reste des résidus, des produits d'extraction dans le sucre blanc qu'on ne peut pas enlever totalement. Du coup, ces résidus de produits d'extraction sont toxiques, et en plus, le sucre, il ne comporte plus que du glucose, il n'y a plus rien d'autre. Ces deux éléments, ces deux facteurs vont provoquer des fermentations dans la bouche qui vont altérer l'émail autour du dent et qui vont bien sûr provoquer des caries beaucoup plus vite que les autres sucres. Cái câu thứ ba liên quan đến cái giấy bạc. Thật ra không phải là giấy bạc, nó là giấy nhôm. Tất cả những cái đồ mà để mình đậy thức ăn, một loại là plastic, tức là nhựa ni lông đó. Cái loại thứ hai nó là giấy aluminum, tức là giấy nhôm chứ không phải là giấy bạc. Nếu mà được giấy bạc thì nó rất là tốt, nhưng mà giấy là giấy nhôm. Thì nói chung cái câu hỏi là khi mình dùng để nướng, để đậy, để hấp vân vân thì nó trở nên đen, giải thích sự độc hại của nó, và có phải nó là nguyên nhân gây cái bệnh Alzheimer hay không? La question est que lorsqu'on utilise des films en aluminium pour fermer, pour garder les aliments, pour servir de couvercle, pour cacher les aliments, pour fermer les aliments et pour protéger les aliments, que ce soit au frigo ou pour la cuisson, nous a fait remarquer que souvent la feuille d'aluminium noircit après la cuisson. Est-ce cette raison de désaltération de l'aluminium qui peut provoquer des toxines et à long terme provoquer la maladie d'Alzheimer? Thì thật ra cái giấy nhôm này á, bình thường chúng ta để nó vẫn tiếp xúc với oxy và nó vẫn bị oxy hóa, nhưng mà cái tốc độ phản ứng rất là chậm. Khi nào chúng ta dùng mà để đậy thức ăn đó, tức là thức ăn càng nóng bao nhiêu, hay là chúng ta càng để lên lò nướng, nói chung là nhiệt độ càng nóng bao nhiêu, tức là cái xúc tác nó càng mạnh, càng nhanh bấy nhiêu, thì cái phản ứng oxy hóa nó xảy ra là thành ra nó sẽ chuyển thành là màu đen, màu đậm, màu đen. La feuille, le film d'aluminium à l'état naturel,
il capte l'oxygène et il y a une oxydation qui se produit à tous les instants, mais la vitesse d'oxydation est lente, donc on ne le voit pas, mais si on augmente la température au niveau de la feuille d'aluminium, la vitesse d'oxydation est multipliée de façon importante, d'où la couleur noire ou grise sur le fil d'aluminium. Thì sử dụng những cái giấy nhôm để đậy thức ăn hay là để bảo quản, để nướng thì nó có hai cái tác dụng ngược nhau. Một cái tác dụng tích cực của nó tức là nó chống nhiễm trùng, nó chống nhiễm trùng bởi vì nó có cái khả năng sát khuẩn. Nhưng mà ngược lại thì nó cũng sẽ gây tổn hại, tức là nó khi mà nó quá nhiều, nó tích lũy trong người của mình thì nó đi vào trong cái não bộ thần kinh của mình và nó tạo nên những cái flash, tức là những cái mảng dính lại với nhau, và từ đó thì chúng ta bị cái bệnh Alzheimer, tức là bệnh mất trí nhớ. L'utilisation des films alimentaires pour la conservation ou pour la cuisson a deux effets. D'une part, il aide à désinfecter, c'est ça? Oui. Il aide à désinfecter les aliments. Il possède des... il a un effet bactéricide. Merci. Mais l'autre aspect, c'est qu'il peut nous introduire des ions ou des substances toxiques dans le corps. Ces substances vont aller dans le cerveau et elles vont s'agglutiner en minuscules plaques au niveau du cerveau, et ça provoque bien sûr la maladie d'Alzheimer. Và chúng ta biết rằng những cái phân tử nhôm này nó cũng thuộc loại kim loại, và một trong những cái tính chất của kim loại là dẫn điện và dẫn nhiệt. Thành ra khi mà chúng ta tích lũy cái phân tử nhôm này trong người chúng ta nhiều thì nó không phải chỉ ảnh hưởng cái hệ gọi là cái hệ thần kinh trên não bộ không thôi, mà nó ảnh hưởng toàn bộ cái hệ thần kinh của chúng ta hết. Bởi vì hệ thần kinh của chúng ta chẳng qua nó là một cái hệ thống mạng dây điện mà thôi. Thành ra tất cả những cái phân tử này khi nó đi vào, nó kẹt, nó xen giữa những cái sợi dây điện này thì nó có khả năng truyền nhiệt và truyền điện. Thành ra từ đó nó làm chập mạch. Thành tất cả những cái bệnh mà đau nhức hay là bị rối loạn thần kinh, rối loạn chức năng, vân vân, đó là một phần do những cái này nó gây nên nữa. Cái lý do mà nó bị cái bệnh Alzheimer tức là cái hệ thần kinh trên não bộ của mình nó dày đặc hơn. Thành ra cái sự nó là cái gì, chạm mặt, chập mặt nó xảy ra nhiều hơn, và nó bị nó biểu hiện cái tình trạng bệnh lý sớm nhất hay là rõ nhất vậy thôi. Ces minuscules plaques d'aluminium non seulement s'agglutinent au niveau du cerveau, mais elles peuvent aussi s'agglutiner dans tout le système nerveux qui parcourt tout le corps. Or, l'aluminium est un métal, et qui dit métal dit conducteur d'électricité et de température et de chaleur. Donc quand ces plaques sont nombreuses dans le cerveau et dans tout le système nerveux central, ils vont servir de conducteurs d'électricité et de chaleur, et ces deux phénomènes vont... En fait, notre système nerveux est un réseau de fils électriques qui conduit le champ électrique. Donc, si la chaleur augmente et si l'électricité augmente, il va produire des courts-circuits au niveau du
du système nerveux et au niveau du réseau nerveux dans notre corps. Cái câu hỏi kế tiếp liên quan đến cái này không riêng gì ở Pháp, tất cả các nước hiện nay thì chẳng hạn như khi gói bánh chưng, bánh tét, chả lụa, nói chung tất cả mọi cái thứ sản phẩm, bởi vì cái lá nó đắt, thành ra người ta thường thêm vào đó hoặc là cái giấy ni lông hay là giấy nhôm, đó là phía trong. Phía bên ngoài á, thì người ta buộc bằng dây plastic cho nó tiện. Thành ra nổi cái đó, tức là cho dù cái dây plastic hay là cái miếng plastic ở trong nó có màu hay không màu thì nó đã có chất độc rồi. Huống chỉ càng có màu nhiều bao nhiêu thì chất độc càng nhiều bấy nhiêu. Thành ra chúng ta hạn chế tối đa những cái việc đó là tốt nhất. À notre époque, comme les feuilles que nous utilisons pour envelopper les gâteaux sont rares et chères, nous utilisons souvent des films en plastique pour les englober, pour les envelopper. Et en plus, on utilise des fils en plastique, en nylon, pour les attacher. Des fils en couleur en plus. Mais même si le plastique et les fils sont incolores, c'est déjà toxique. Ils le seront davantage s'ils sont colorés. Câu hỏi kế tiếp là người bị rối loạn tiêu hóa hoặc tiêu chảy hay uống Coca-Cola có tốt không? Quand nous avons des diarrhées, est-ce que le Coca-Cola peut nous aider à diminuer ces soucis? Thì thưa quý vị, cái người bình thường khỏe mạnh uống Coca-Cola cũng sẽ thành bị la. Có gì là cái người đau bụng mà tiêu chảy uống vô thì càng chết sớm. Pour un corps en bon état, à l'état normal, le fait de prendre du Coca-Cola, déjà de prendre du Coca-Cola n'est pas très bon, n'est pas très bénéfique pour la santé. Alors si on a des soucis digestifs, des soucis de diarrhée et tout, les effets vont être les effets négatifs, maléfiques, bon, dramatiques, non, maléfiques, vont être multipliés par 2 ou 3, 4. Nói thật thì thành ra cái Coca-Cola nó là một cái chất độc, nó là một cái chất độc. Tại vì ngay cả bây giờ nó bị kiểm soát, nhưng mà nó vẫn có một phần rất nhỏ cái thuốc phiện ở trong đó. Và cái thứ hai, cái lượng đường. Cái thứ hai là cái lượng đường trong nó. Tất cả hai cái đó là hai cái chất độc. Dans le Coca-Cola, même si actuellement ils ont été limités dans le trafic des substances, on trouve toujours un peu d'opium et beaucoup de sucre. Donc vous imaginez le sucre que nous avons parlé déjà depuis quelques jours, et l'opium, et ces deux produits ne sont que, en ajoutant ces deux produits, ce n'est que doublement toxique. Và cái khá nguy hiểm nữa là cái môi trường của nó rất là axit, cái chất liệu nó rất là axit. Và nếu quý vị không tin đó, thì người ta chỉ cần thay vì mình bỏ Clorox, deodorant vào trong cái toilet để mình chùi, mình chỉ cần chế một miếng cái nước Coca-Cola vào toilet mình làm đó nó sạch trơn. Ở bên Mỹ, sau cái thùng xe của cảnh sát lúc nào nó cũng phải có một cái can Coca-Cola hết. Để làm gì? Mỗi lần mà tai nạn bị chấn thương, máu đổ ra đường, nó đổ ra một cái lá sau là cái đường nó sạch trơn. Hay là những người mà xe tải mà người ta bị mấy cái ốc vít mà nó bị sét rỉ á, thay vì mình dùng cái QD40 để mình xịt cho nó xả sét,
thì cái này nó tạt vô một ly là coi như lát sau là ốc vít sạch sẽ hết. Acide phosphorique thầy. Đó là acide phosphorique. Le Coca-Cola est très acide. Vous pouvez, pour avoir une idée de l'acidité du Coca-Cola, vous pouvez utiliser du Coca-Cola à la place de l'eau de Javel pour presser vos toilettes, pour voir dans quel état se trouvent vos toilettes, par exemple. Et aux États-Unis, les gendarmes ont toujours une jerrycan de Coca-Cola derrière leur voiture pour après un accident ou après des dépôts de produits sales sur la route. Ils mettent un coup de Coca-Cola et tout disparaît. Thành ra đó là một cái phương cách tự tử êm dịu. C'est une manière douce de se suicider. Và mình thấy không biết ở bên Pháp làm sao, chứ bên Mỹ thì hầu như chắc 10 người ăn pizza là bị lừa hết 9 người rưỡi. Tức là khi mình ăn pizza thì người ta hay uống Coca-Cola lạnh. Coca-Cola lạnh. Người ta tưởng là nó dễ tiêu cái chất bột, chất béo, nhưng mà hoàn toàn nó ngược lại. Aux États-Unis, la plupart des gens qui consomment des pizzas se font leurrer parce qu'ils pensent qu'après une grosse pizza, le fait de prendre un Coca-Cola, ça va aider. Froid, oui. Voilà, ça. Ils pensent qu'après une pizza, une Coca-Cola froide va aider à digérer les féculents de la pizza. Nếu mà nhìn cái tác dụng đúng của nó thì chúng ta biết rằng khi mình ăn pizza là có rất nhiều chất bột và cái chất béo. Nếu mà ăn pizza thịt đó, tức là ăn mặn thì có chất đạm nữa. Thì như vậy khi mà mình uống cái chất đường và cái chất lạnh vào thì nó làm những cái đó kết cục lại. Thấy không? Nó làm kết cục lại chứ nó sẽ không có làm tan ra được. Pourquoi Thầy a dit que ceux qui consomment des pizzas et une Coca-Cola froide se font leurrer? Dans une pizza, soit il y a des féculents et des corps gras, et si on choisit des pizzas avec une protéine, on se retrouve avec des féculents, les corps gras et les protéines. Et si on ajoute là-dessus un Coca-Cola froid, on va les agglutiner tous les trois aliments. Và khi mà mình cảm giác, tức là tại vì trong đó là nó có cái bicarbonate rồi sút, tức là nó làm cái ga cho mình, thành ra khi mình uống nó mình lên một cái là mình tưởng là nó tiêu, nó thông, thành ra mình bị lừa. Après avoir bu le Coca-Cola qui renferme du bicarbonate de soude, on sent une montée gazeuse et ça permet de rôter. Du coup, nous avons l'impression que ça, c'est une digestion, c'est notre digestion de la pizza. Và chúng ta nên nhớ là mình cũng bị lừa, tức là nếu mình không hiểu, mình nghĩ là cái Coca-Cola đó nó là môi trường axit, thấy không? Thì nó vào trong bao tử của mình, nó sẽ kích thích cái bao tử mình tiết ra axit theo nguyên tắc đồng ứng của lực hấp dẫn chứ gì. Nhưng mà nó hoàn toàn ngược lại. Tại vì khi mà mình đi vào ở cái trạng thái bụng đói, không có thức ăn gì hết, thì nó hấp thụ rất là nhanh vào trong người mình, thì nó sẽ không có tác động. Nhưng mà ngược lại, khi mà mình đang sử dụng nó lúc cái bao tử mình đầy, thì lúc đó khi bao tử mình đầy thì nó bắt đầu nó kích thích bao tử, nó tiết ra nó bắt đầu nó kích thích bao tử để tiết ra axit.
Nhưng mà khi mà nó đụng cái axit ở ngoài vào ngay lập tức thì nó sẽ shut down, tức là cái cơ chế tiết axit trong bao tử mình nó sẽ bị đóng cửa liền. Thành ra lúc đó nó không có hấp dẫn mà nó ức chế, nó không có hấp dẫn, nó ức chế. Thành ra cái đó là một cái rất là sai lầm khi mà người ta nghĩ rằng người ta uống, chẳng hạn như khi mình ăn canh chua, hay là khi mà mình sử dụng những cái chất chua giữa bữa ăn cũng vậy, mình cảm giác là nó sẽ tiêu hóa tốt hơn, nhưng mà thực tế thì nó lại ngược lại. Quand on se fait en fait tous leurrer, puisque on pense que ce Coca-Cola qui est acide, une fois consommé, il va exciter par la loi de ressemblance, il va exciter davantage la sécrétion acide dans l'estomac pour aider la digestion. En fait, c'est le contraire. Il explique que si on consomme un Coca-Cola le ventre vide, l'estomac vide, à la limite, cette acidité va être absorbée très rapidement par l'estomac et il y a moins d'inconvénients, moins de problèmes. Mais si on consomme le Coca-Cola acide dans un estomac plein, l'acidité du Coca-Cola va bloquer la sécrétion de l'acide de l'estomac. Và thật ra nó chỉ có thể có hiệu quả khi chúng ta sử dụng ít pizza mà chúng ta uống nhiều Coca-Cola, thì lúc đó chúng ta mới thấy nó tiêu. Tại vì cái nồng độ axit ở trong cái Coca-Cola nó mạnh và nó bắt buộc nó phải làm tan cái phần kia, giống như vậy nói là khi mà bị máu ở ngoài đường hay là khi bị rỉ sét đó. Mà chúng ta biết rằng cái axit phosphoric ở trong cái Coca-Cola đó, thì nó không phải là cái môi trường axit chlorhydric của bao tử, thành ra nó sẽ không có phân hủy được hết hoàn toàn tất cả những cái chất béo ở trong cái pizza. Donc en fait, si nous consommons peu de pizza, mais beaucoup de Coca-Cola, on peut arriver à... le Coca-Cola peut arriver à digérer la petite quantité de pizza dans l'estomac, parce que beaucoup d'acide peut aider à la digestion. Mais même, il ne peut pas tout digérer la pizza, parce que l'acide qui se trouve dans le Coca-Cola, c'est l'acide phosphorique et non pas l'acide chlorhydrique que sécrète l'estomac. Rồi câu hỏi kế tiếp là mổ bướu cổ bị mất tiếng, xin thầy chỉ dẫn. Cái này chắc phải bó cổ luôn, phải bó tay ra. Và tại vì khi mình mổ mà không khéo, tại vì hầu hết tất cả những cái trường hợp, tức là khoảng 5-60% là tối thiểu, khi mình mổ bướu cổ thì nó sẽ bị tổn thương cái thần kinh và cái thanh quản. Thành ra 60% những trường hợp mổ bướu cổ, nhất là những cái bướu lớn, là chúng ta sẽ bị thay đổi, bị mất cái tiếng nói. Après avoir subi une opération des goitres, je perds la voix. Est-ce que vous pouvez m'expliquer le processus, comment ça s'est passé, comment c'est ce phénomène? En fait, une opération des goitres, une opération non habile, je dirais, des goitres, vont entraîner la suppression de beaucoup de tissus aux alentours des goitres, surtout pour les goitres de grosseur importante. Et qu'est-ce qu'on supprime déjà? Endommage le larynx et les cordes vocales. On endommage donc les cordes vocales en même temps, et c'est pour cela, et le larynx,
Et donc c'est pour cela qu'on perd la voix. Dans 50 à 60% des cas. Thì thật ra cái này nó tùy theo cái tình trạng bệnh lý nặng hay nhẹ, tùy theo cái tuổi lớn hay là nhỏ. Nếu mà nó không mất tiếng hoàn toàn và nếu cái tuổi của mình nó chưa quá lớn thì mình có thể giúp. Dĩ nhiên nó không có phục hồi lại được hoàn toàn đâu, nhưng mà cái phương cách để giúp nó chỉ duy nhất là chúng ta phải dĩ nhiên ngoài những cái việc bình thường, đó là ăn uống đầy đủ dinh dưỡng hay là đừng để cái chất độc nó tích lũy, nhưng mà cái nguyên tắc chính yếu để giúp cho nó phục hồi lại cái là bằng chính cái tiếng Anh đó là affirmation, là gì ta, gần như là quán tưởng đó, tức là quán tưởng, tức là cái thần kinh não bộ của mình, hay nói đúng hơn là cái ý thức của mình đó phải tác động vào nó, tức là mình phải nghĩ rằng mình có khả năng từ từ phục hồi lại. Thì như vậy từ cái ý chí đó thì nó mới bắt đầu, nó từ từ nó sẽ tạo lại những cái sợi dây thần kinh mà nó đã bị tổn thương. Si la perte de la voix n'est pas trop importante, si la personne est encore jeune, on peut récupérer, mais on ne peut pas guérir. On peut récupérer l'état des choses en faisant un travail d'autosuggestion qui fait intervenir donc notre conscience. On doit se concentrer, je dirais oui, on doit se concentrer, on doit utiliser la conscience, notre conscience, pour se concentrer sur ce phénomène de récupération de notre état. Et ce travail d'autosuggestion va